Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm bánh chuối nè. Một cái món bánh chuối dân dã, ngọt ngào, thơm phức, béo ngậy, mềm dẻo, dai, ăn rất là ngon. Đặc biệt có làm cách này mình để qua ngày nó cũng không cứng, dễ ăn mà ngon miệng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh chuối ngon này luôn ha. Ở đây là mình có nải chuối xiêm nè. Chuối thì phải chín càng mùi nó mới càng ngon, tại vì nó có được cái độ mật ngọt tự nhiên đó và nó không có bị chát. Còn các bạn làm cái chuối vừa chín tới nó sẽ hơi chát nha. Và đây là 100g bột gạo nè, cùng với 200g bột năng, thì mình dùng tỷ lệ 1:2. 100g đường, chút xíu muối, 200ml nước lá dứa thì các bạn xay ra từ cái lá dứa tươi nha, khoảng 10 cọng hơi lớn lớn, và 300ml nước cốt dừa nha, nước cốt cũng lỏng thôi. Rồi đầu tiên sẽ cho hết 100g bột gạo vào trong thau nè. Tiếp theo là 200g bột năng, chút muối. Đường thì các bạn cũng có thể giảm tùy ý thích 200ml nước lá dứa, 300ml nước cốt dừa, là tổng cộng 500ml chất lỏng với 300g bột ha. Bánh vậy là bánh nó rất là ngon luôn, nó mềm dẻo, nó không hề bị cứng. Còn các bạn mà pha bột nó hơi đặc quá là bánh nó bị cứng. Mình làm kiểu này là đúng cái bánh miền Tây luôn á, nó mềm mềm dai dai, có cái độ dẻo dẻo. Còn làm kiểu này dù là để nguội hoặc là qua ngày nó cũng không cứng nữa. Pha bột cho nó tan hết rồi để qua bên cho bột nghỉ. Quay qua bên đây thì mình đi lột chuối luôn. Cái phần nào mà nó có hơi dập dập thì các bạn gọt bỏ đi ha. Chuối vậy nó mới ngon, chứ các bạn đừng có sợ nó bị hư. Chuối càng chín mùi là càng ngon. Mình dùng này là chuối cũng hơi lớn nên mình sẽ dùng 10 trái chuối. Còn các bạn dùng chuối nhỏ nhỏ hoặc là chuối già đó thì các bạn dùng ít lại nha, tại vì ở trái chuối già nó lớn. Khuấy đều cái thau bột lên. Nãy giờ mình để nó nghỉ trong thời gian mình lột chuối nè. Cái phần chuối này nó mùi nên là mình dùng tay bóp luôn, bóp ra nhuyễn nhuyễn cho nó nhỏ lại. Chuối mùi nên nó mềm, dễ bóp lắm. Các bạn không thích bóp thì mình sắc lát cũng được, nhưng mà bóp ra thì cái chuối nó tôm mật, nó hòa quyện vào trong bột thì bột nó mới ngon. Còn sắc lát thì nó chỉ đẹp thôi chứ cái chất ngọt nó ra trong bột không có được nhiều. Mình sẽ bóp trở lại nha, hoặc là cho chuối vào trong cái bột rồi các bạn đập nó cho nó nát ra cũng được nữa. Sau đó rồi cái mình trộn vào trong bột Còn bóp thì nó nhanh hơn, cho nó thật là đều luôn, thì lúc này bột của mình nó sẽ có độ sệt sệt. Dùng cái khuôn hơi lớn lớn quét sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính đó. Rồi các bạn sẽ cho cái khuôn này vô nồi mình hấp trước cho nó nóng khuôn. Nước trong nồi cũng sôi thì khuôn của mình nó cũng nóng lên này. Mình sẽ chia ra làm 2 lần, một cái khuôn lớn và một khuôn nhỏ. Bánh càng mỏng là càng ngon. Rồi bây giờ đậy nắp lại, mình sẽ hấp 20 phút cho nó chín. 1 muỗng canh bột gạo vào trong nồi, chút xíu muối. Mình đi làm nước cốt dừa nè, khoảng 2 đến 3 muỗng canh đường. Rồi 300ml nước cốt dừa, nhưng mà mình cho vô từ từ. Cái nước cốt này các bạn muốn cho nó trắng đục và nó béo nhiều thì các bạn dùng cái nước cốt đặc nha. Nước cốt nhất mình làm nó mới ngon, còn cái nước cốt giảo thì các bạn làm pha vào trong bánh. Bắt lên trên bếp, mình sẽ khuấy với lửa dừa, khuấy đều đều vậy nè, để cho bột nó hòa tan kỹ. Các bạn cứ khuấy đều, chứ đừng có để lửa lớn quá là nước cốt nó chín không kỹ, thì các bạn để đến chiều nó sẽ bị dữa nha. Làm bằng bột gạo thì nó sẽ hơi đặc hơn bột năng, nhưng mà nó không bị chảy. Vậy là được rồi, mình tắt bếp luôn. Quay qua bên nồi chuối, mình hấp cái khuôn này 20 phút là nó chín ha. Cái màu xanh lá dứa kết hợp với cái màu chuối tự nhiên nó ra đẹp quá chừng nè. Chờ cho bánh nguội thì các bạn mới lấy nó ra. Mình hấp ở đây là 2 khuôn nè. Một khuôn này là 18, còn cái khuôn lớn 26 lần. Bánh càng mỏng là càng ngon, lấy ra nó cũng dễ lắm khi mà nó nguội. Có nước cốt dừa đó nên bánh của mình nó cũng bóng.
Lấy ra xong thì mình sẽ cắt lại những cái miếng nhỏ nhỏ. Các bạn nhìn cái khuôn chuối ngon quá chừng ha. Làm bánh chuối này á, đừng có hấp dày quá nó không ngon. Khi mà mình cắt ra bánh nó cũng dai lắm. Còn các bạn làm mỏng mỏng vậy nè, ăn ngon lắm. Nó dai mà nó dai mềm đó. Quá chừng ưng ý cái khuôn bánh. Cắt ra cái lát đó mà nó dai dai. Bánh chuối mình thấy là một trong những món bánh đơn giản nhất miền quê. Thường mà nhà có chuối chín không có gì ăn á, cứ lấy ra cái pha chút bột vô là có được cái món bánh chuối ngon này. Hồi xưa mà làm đơn giản thì các bạn chỉ cần pha bột gạo với nước cốt dừa, chuối là đã có bánh ngon, không cần thêm bột năng cũng được. Nhưng mà ngày nay á, thì có nhiều điều kiện hơn nên pha được nhiều loại bột hơn thì ra cái bánh nó cũng ngon hơn nữa ha. Dễ làm mà ngon, mình thích nhất là cái món nào được kết hợp với chuối chín. Chuối chín mà làm món gì cũng ngon hết. Đem làm bánh chuối hấp cũng ngon, bánh chuối nướng nếp cũng ngon, hoặc là chuối chiên bột cũng ngon luôn. Hoặc là nấu thêm nồi chè chuối, bí hầm dừa, quá trời hấp dẫn luôn. Xắt ra miếng nhỏ nhỏ xong thì mình cho vào trong dĩa ha. Cái này chấm nước cốt dừa riêng cũng ngon, mà các bạn xắt nhỏ nhỏ mình chan lên cho nó ngập. Ăn cái nào cũng hấp dẫn hết á. Và nhất là phải có nước cốt dừa nha. Thích nhất là chan nước cốt dừa các bạn. Ăn vô thì ngon quá chừng luôn rồi. Khỏi phải bàn, bánh chuối ngọt ngọt kết hợp độ béo béo từ nước cốt dừa. Bột thì dẻo dẻo, dai dai, mềm mềm. Ăn cái này là no luôn, không hề ngán nha. Các bạn ăn những cái món ngọt nào thấy ngán, nhưng mà đặc biệt riêng cái món chuối là các bạn ăn hoài nó không ngán, nó ngộ vậy á. Càng ăn là càng ngon. Một dĩa này là đã phê luôn rồi nè. Hoặc là không ăn dĩa, các bạn cầm miếng chuối lên, chấm trực tiếp vô. Mình làm nước cốt nó sẽ hơi đặc đặc nha, tại vì mình tính là làm bánh chấm nè, nên là cho hơi bột hơi nhiều một chút. Chấm nó quyện vô nó mới ngon. Còn các bạn chấm mà nước cốt lỏng quá nó đâu có dính đâu. Ngon quá ha. Miếng bánh nó dẻo dai thơm phức Nhìn cái miếng bánh là biết nó ngon rồi đó. Thấy cái bột nó dẻo dẻo mềm mềm nè, không hề cứng. Còn các bạn làm ra cái bột mà cầm lên nặng dịu chịu, hoặc là gọt bột rất là cứng. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình với nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ mình, hoặc là bấm vào ảnh kênh cái chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.